vào được. Nè. Gió đủ vào vườn ao rồi. Này nó đổ vào vườn rau hết rồi bạn. Đi, vườn rau hết rồi. Phải dọn đấy. Không nên nhiều. Đánh ra một tí. Vâng. Mình kéo cây đấy coi. Vẫn còn kiến, cụ có thấy kiến cắn không? Còn đấy. Nó còn kiến cả. Còn cái kiến hết đâu. Chết cắn. Còn nhiều đấy.
อาตามคนจะกินแล้วคุณหลับเยอะไงว่าก็เจ็บกันเนี่ยเจ็บกันเนี่ยต้องการเลยcon chuyện con cá đấy chuyện con cá quá hết đây còn nhiều lắm nhiều con cá thấy không làm một đĩa này còn nhiều tôi lấy về được
ở dưới này nhá, Thành lên trên kia chặt.
คือเนี่ยคนqua nhà nghỉ ấy đi nó lắm rồi, cái đấy thì thắng làm. Đấy, cụ ở đấy ngồi nghỉ đi nhá. Ở đây nhé cái này.
Phải hơi quá. Nhỏ quá. quá nhỉ chưa còn ngon hơn đấy chưa còn ngon hơn đấy chưa là nắng quá nắng quá nắng quá không chịu được nắng quá cắn ở đây Sao đấy chết rồi mắt mắt đây nóng quá đây kia sẵn thành cái chặt thắm hết rồi kia chặt nốt xong rồi mang đi kia chặt
đây đốt rồi quá Vâng. Đã ăn cỏ đấy. Rồi rồi. nào có là đây đốt đi thành đi lấy cái kia nốt quá thành đi tới dao đã quá Vâng vâng. tới dao. Ui, hôm nay nóng quá, không chịu được, nóng quá rồi, nóng quá. Đây. Nóng quá, nóng quá, ngày nay nóng quá.